mua cho nó. Đã cái một cái chỏi như thế hay là anh nào để mua nó được. Anh mua cho nó quay đi. Bán như thế à? Mua chỏi đi à? Mua chỏi đi ra đi. 5.000 à? Ui, nhiều rồi. Lấy tiền này, lấy tiền này. Lấy to lên. Rồi 5.000 à? Nói. Nó phải phải thật leo và keo thôi đó thì nó. Thế nữa đi. Bán đâu à? Bán cho bác nào bao nhiêu này? Nhìn hết chỗ này à? À thế à? Thế đây. Ui nhiều thế này à? 15.000 nhiều thế này. Đó, quay bán cho mình đi bán. Đẹp nó có quyền. Một chú xin à? Chú xin bánh trưng à? Bánh trưng rồi đi. Rồi. Chị Lan.